động sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ rồi nhờ nhện. Hãy xem ta đây nhện quyền. Nhện văng ta. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ loài chim cấm quyền. Hãy xem ta đây vũ điệu giả dạo công chiên. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ loài công. Hãy xem ta đây công quyền. Vũ điệu chim công, vũ điệu gừng xanh. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ phượng hoàng. Hãy xem ta đây phượng hoàng quyền. Ôm quả cầu lửa. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ loài xà. Hãy xem tới đây xà quyền. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ loài cao cao. Hãy xem tới đây ba cao. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ loài gông. Hãy xem tới đây gông quyền. Trưởng. Tập hợp sức mạnh của muôn loài. Mượn sức mạnh từ bướm bướm. Hãy xem tới đây bướm bướm quyền.